Được nghe kể nhiều, nhưng đây là lần đầu tiên tôi có cơ hội du lịch Thanh Hóa, một mảnh đất giàu truyền thống dân tộc, có nhiều danh lam thắng cảnh nổi tiếng và hấp dẫn. Thanh Hóa để lại trong tôi nhiều trải nghiệm đáng nhớ, cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ, con người xứ Thanh nồng hậu, mến khách. Thanh Hóa tuyệt đẹp ở mọi góc nhìn, nhưng điều tuyệt đẹp hơn là... Là cô gái người Thanh Hóa, xinh đẹp như tiên giác trần, người đã khiến tôi thần thờ, cho ngày qua tôi thất thờ. Quê em Thanh Hóa không xa, muốn nói với em bao điều rằng tôi đã thương em nhiều. Yêu em từ lâu em mới biết chăng, người đâu dễ thương thật đây. Em đẹp xinh cô gái Việt, chẳng son phấn tô sắc màu, chẳng son phấn tô sắc màu. Yêu em cô gái quê Thanh, ngôi sao đáng yêu dịu dàng, đôi môi thắm duyên nụ cười, trong tôi say mơ trong đêm. Và từ đây, cô gái xứ Thanh ấy đã trở thành hướng dẫn viên đặc biệt của riêng tôi. Sau khi chào tạm biệt, anh chỉ để lại vài dòng thư ngắn ngủi. Mọi thứ diễn ra quá nhanh để tôi chấp nhận rằng giờ này tôi không còn được gặp anh nữa. Anh đã đi đâu? Tại sao anh không liên lạc lại với tôi? Anh quên tôi rồi sao? Ngay lúc này đây, lòng tôi rối bời, mong ngóng, đợi chờ một tin nhắn, cuộc điện thoại từ anh. Nhưng tuyệt nhiên vẫn là lặng im, không lời hồi đáp. Cuốn sổ tay, thứ duy nhất tôi lưu lại số liên hệ của em. Tôi đã tìm kiếm khắp nơi, lục tung mọi ngóc ngách nhưng vẫn không hề thấy. Nếu tìm được số liên hệ của em thì có lẽ giờ này tôi đã gặp lại em rồi. Tôi đã rất nhớ em. Tàn nhẫn anh vẫn ở đây, vì yêu em mới nuôi hy vọng. Đợi em cho đến lúc gục ngã, nhìn thấy sao băng trôi ngay trước mắt như chậm không tới. Rồi mà anh đã tin lời.
hành trình về thăm Thanh Hóa, tôi gặp được em, cô hướng dẫn viên đặc biệt có nụ cười rất đẹp và giọng nói hay. Tôi bị hấp dẫn bởi những câu chuyện của em, lôi cuốn bởi vẻ đẹp thông minh đắm say trong đôi mắt hồn nhiên ấy. Em đưa tôi đi khắp Thanh Hóa để cảm nhận được một Thanh Hóa trong mắt em đẹp thế nào. Có lẽ em không biết, trong mắt tôi, nơi này còn tuyệt đẹp hơn rất nhiều vì có em. Tôi yêu em từ những ngày đầu gặp em, yêu những con đường nơi mà chúng ta đã đi qua, yêu những kỷ niệm ngọt ngào của hai đứa. Ở cạnh em, tôi xuyến sao hạnh phúc. Cảm ơn em đã khiến trái tim tôi rung động. Và giờ đây, tôi nhận ra mình không muốn làm người yêu của em nữa. Mừng nhà lầu, mừng xe hơi, mừng công chúa, chúc hoàng tử, chúc mừng hạnh phúc. Chúc cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc. Và chúc cho cháu vợ chồng luôn hạnh phúc. Ông chúc hai cháu mãi mãi hạnh phúc, dành cho nhau những tình cảm tốt đẹp nhất. Bà chúc cho hai cháu mãi mãi bên nhau, sống vui vẻ, mau sinh cho bà một chắt nổi. Chúc mừng hạnh phúc hai cháu. Hạnh phúc hai con nhé. Bố mẹ chúc hai con luôn luôn hạnh phúc. Chúc mừng hạnh phúc hai cháu. Hạnh phúc trong tay rồi, bước thôi em ơi. Và ngày quan trọng nhất của chúng ta đã đến. Ngày em trở thành cô dâu xinh đẹp nhất cuộc đời anh. Anh sẽ nắm thật chặt đôi bàn tay bé nhỏ của em, cùng em đi trên con đường hạnh phúc, cùng em xây đắp cho mái ấm gia đình, một ngôi nhà nhỏ có anh, có em và những đứa trẻ, để yêu thương và che chở đến hết cuộc đời.